Bạn sẽ làm gì nếu bạn là người duy nhất còn sống sót trên trái đất này? Thoải mái chọn đại một lâu đài nguy nga làm nơi trú thân, chọn bất cứ siêu xe nào mà bạn muốn, đến siêu thị lấy thỏa thích những gì mình muốn. Năm 2030, một loại virus bí ẩn lại xuất hiện. Lần này, không phải là chủng loài của bọn Covid-19 nữa mà nó là biến thể của một loại virus mới nguy hiểm hơn. Các nhà khoa học chưa kịp tìm ra nguồn gốc của loài virus này thì thế giới loài người đã bị diệt vong. Trên trái đất bây giờ chỉ còn đúng một người đàn ông sống sót. Anh ta không thể tự mình sinh nở và nhân giống một mình được, nên con người chúng ta thực sự đang đứng bên bờ vực của sự tuyệt chủng. Philip Miller, lái xe lang thang một mình tìm kiếm cái lò nướng khoai suốt một năm qua. Độc hành đi khắp nước Mỹ, thoải mái lấy mọi thứ, ăn mọi thứ mà mình thích. Tha hồ phá hoại, vứt rác, sống không cần tuân theo bất cứ thứ luật pháp, luật lệ hay luật rừng của bố con thằng nào. Nhưng Miller dường như không thấy vui vẻ hay thú vị gì bởi cảm giác cô đơn ngậm nhắm. Trên đường đi anh cố gắng để lại ký hiệu của mình trên khắp mọi nẻo đường với hy vọng sẽ có một ai đó còn sống sót có thể đọc được những dòng chữ anh để lại. Sau nhiều ngày rời quê hương, anh quay về căn hộ tồi tàn nhét nhác của mình, thu dọn đồ đạc và chuyển đến một khu vực khác được cho là an toàn hơn. Vì trên cõi đời này còn mỗi một mình anh, vì thế mọi tài nguyên còn lại trên trái đất đều là của anh, tùy anh lựa chọn. Miller chọn một căn biệt thự siêu to khổng lồ để ở. Nào là những bức tranh quý nổi tiếng thế giới, hộp sọ khủng long bản hiếm, các giải thưởng danh giá và nhiều hiện vật khác trị giá hàng tỷ đô la, Miller thoải mái lựa chọn và sử dụng. Nhưng mà bây giờ chỉ có một mình anh nên cái sự xa xỉ, giàu sang này thì có ý nghĩa gì chứ? Cho ai coi? Mỗi đêm trước khi chìm vào giấc ngủ, anh chàng đều xin Chúa tha thứ cho cái sự thẩm du quá tay và đều đặn của mình. Cũng không quên cầu xin Chúa cho mình nước đá phò một lần nữa trong đời trước khi phải chết. Thuận tay chọn đại một chiếc siêu xe, Miller đến siêu thị mini khi chỉ mặc mỗi cái quần lót trên người. Sau thời gian sống một mình, Miller dần hành xử như một con thú, anh ta quên mất những cư xử theo chuẩn của xã hội loài người trước đây. Anh ta thoải mái đập phá đồ đạc, làm mọi điều mình thích theo kiểu một đứa trẻ con cứ thích lúc nào lẻ lúc đó. Để ngày dài qua mau, chàng trai cô đơn chơi bóng với chính mình, sử dụng đèn và bể cá để chơi bóng ném. Việc hút các chiếc xe sang, xịn, mịn vào nhau là cho Miller cực kỳ phấn khích. Sự náo loạn giúp anh bớt muộn phiền và giảm cảm giác cô độc. Người đàn ông duy nhất còn sống sót không còn thấy mình là người may mắn nhất quả đất nữa. Anh ta bắt đầu nhớ gia đình mình, nhớ cuộc sống con người từng có trước đây. Thời gian trôi qua, căn biệt thự của Miller dần trở thành một bãi rác thải khổng lồ. Dọn dẹp làm gì khi những thước đo chuẩn mực của loại người trước đây chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Xấu hay đẹp, giàu hay nghèo, hôi hám, bẩn thỉu hay sạch sẽ, sang trọng phỏng cho ai xem, ai đánh giá. Chẳng có cái lò hư hỏng nào bên cạnh, Miller chả thèm tắm rửa và sống như một con thú hoang. Lúc này, chẳng có ai vận hành nhà máy điện, nhà máy nước. Miller không có nước để sử dụng, anh ta sử dụng hồ bơi làm nhà vệ sinh của mình. Để có cảm giác được tắm như trước đây, Miller đổ đầy bơ lỏng vào bể bơi của bọn trẻ con và nằm dài trong đó thưởng thức vài ly rượu vang. Tối, người đàn ông đến một quán bar và tự nói chuyện với những quả bóng như thể là những người bạn của mình. Giết một hồi, Miller dần mất đi sự tỉnh táo vốn có. Anh ôm luôn con mannequin mà tưởng ra nó là người yêu của mình. Vòi mãi mà em nó vẫn không cho đóng gạch nên Miller đánh em nó đến gãy cả tay. Sức chịu đựng đã đến cực hạn, Miller quyết định đâm xe xuống vách núi để kết thúc chuỗi ngày vô nghĩa của mình quách cho rồi. Đột nhiên, anh nhìn thấy khói bốc lên ở phía xa và kịp bóp thắng trước khi xe lao xuống vực. Tưởng mình bị ngáo, Miller không dám tin vào mắt mình, anh lần mò đến chỗ chiếc xe đang bốc khói. Rõ ràng là có người ở, một chiếc áo ngực đang phấp phới như cờ bay khiến Miller choáng ngợp. Trời ơi, con gái! Anh hít hà đến mức bất tỉnh vì quá sung sướng. Chúa ơi, một năm nay thật không uổng công con đã vật vã cầu xin người. Khi tỉnh dậy, anh thấy một cô gái xinh đẹp đang ôm anh vào lòng. Nàng hôn anh và hứa sẽ làm mọi điều anh muốn. Oà, thì ra đó chỉ là một giấc mơ. Em gái trong thực tế nhìn chán ngắt, già nua chả có chút hấp dẫn gì cả. Cô ấy đang hô hấp nhân tạo cho Miller chứ chả phải hôn hít gì. Chỉ vào cái quần lướt nhẹp sữa chua của cậu, nàng bĩu môi chế nhạo. Miller hốt hoảng che đi và lý nhí cố gắng giải thích rằng mình đã lớn rồi, không còn ba cái vụ tè dầm con nít nữa đâu. Thế thì vì lý do gì mà chỉ mới nhìn thấy tôi thì quần cậu đã ướt nhẹp? Dạ, chị có lớn mà không có khôn. Vì sướng chứ vì gì nữa chị ơi? Miller thầm nghĩ. Thấy thằng em mất nên hùng hổ lao vào với cây súng ướt nhẹp. Cô nàng hoảng quá chĩa súng vào cậu yêu cầu tránh xa tao ra. Sau khi cả hai bình tĩnh lại, Miller biết cô gái duy nhất còn sống kia tên là Carol. Thì ra, cô cũng giống anh, đã đi khắp nơi để tìm xem còn ai sống sót như mình không. Một ngày nọ, cô nhìn thấy dòng chữ sống ở Tucson do Miller để lại trên một biển quảng cáo. Cô đã đến đây để tìm kiếm hy vọng có người còn sống như mình. Dù ước muốn được gặp một người phụ nữ trước khi chết, nhưng với Miller, em gái này xương không, khó nhai lắm. Nàng lại còn chả vui tính gì cả và còn hay chấp nhặt mấy lời nói của Miller khiến anh không vui. Cả hai quyết định cùng nhau đi đến một tiệm tạp hóa.
Khi Miller lái xe theo luật dừng và chẳng tuân thủ theo bất cứ biển báo nào trên đường, Carol phản đối vì điều đó khiến cho bọn họ trông không giống con người văn minh gì cả. Cô gái lại tiếp tục phàn nàn, ca cẩm vì Miller đậu xe ở vị trí dành cho người khuyết tật. Đến nhà Miller, Carol choáng ngợp vì sự ở dơ hiếm có của anh. Thật ghê tởm, anh có 2 bể bơi, một cái chứa phân, cái còn lại thì đầy rác. Anh không nên đánh cắp những bức tranh này. Nhưng mà nó bây giờ có thuộc về ai nữa đâu. Cả hai mới gặp nhau mà tưởng như là cặp vợ chồng sắp sửa ly hôn đến nơi. Sáng hôm sau, mọi thứ trở nên tồi tệ hơn khi cô gái quyết định làm hàng xóm của Miller. Anh cố gắng đuổi cô đi nhưng không thành công. Có lẽ Thượng Đế đã cho chúng ta sống sót để sản sinh ra thế hệ tương lai của loài người. Xin lỗi, với ai chứ với cô thì thôi cho tôi xin 2 chữ bình yên. Miller kiên quyết không đốt lò cho dù đó là cái duy nhất còn sót lại trên thế giới. Khi Miller đang đi vệ sinh bên ngoài nhà vệ sinh của mình thì Carol đến. Cô gợi ý muốn cả hai tìm cách để đưa nước vào nhà. Tại sao chúng ta không thể sống đúng nghĩa như một con người nhỉ? Cô gái muốn tìm cách để có nước sinh hoạt để tắm rửa, vệ sinh và tưới tiêu cái vườn rau củ của cô nàng. Chúng ta sẽ có thực phẩm tươi để dùng. Miller ngoài mặt tỏ vẻ không quan tâm nhưng khi trời tối thì lại đột nhập qua vườn ăn trộm cà chua của cô gái. Hôm sau, dù bị cô gái bắt quả tang trộm cà nhưng anh vẫn chối bay chối biếng. Nhìn thấy chân cô gái duy nhất còn sống bị thương khi cố gắng truyền nước cống vào nhà để dùng khiến anh mùi lòng. Vài ngày sau, Carol từ bỏ quyết tâm sống như một con người của mình. Cô biến một cái đài phun nước thành nhà vệ sinh lộ thiên. Carol cho rằng Chúa không chọn họ để tạo ra nhân loại mà chỉ đơn giản là lãng quên bọn họ mà thôi. Họ không đời nào tạo ra nền văn minh mới cho nhân loại khi bản thân chẳng thể tạo ra một cái nhà vệ sinh theo đúng kiểu con người. Lúc này, Miller đến bể chứa nước của thành phố và sắp xếp cách để tưới nước cho khu vườn của Carol. Cuối cùng, cặp trai gái duy nhất cũng kết nối được với nhau sau bao ngày trục trặc kỹ thuật. Cả hai tổ chức bầu cử tổng thống và Miller đắc cử tổng thống với số phiếu 100%. Sau khi ăn no bụng cùng nhau, Miller muốn thân mật với Carol nhưng nàng yêu cầu anh phải hoàn thành thủ tục lấy nàng làm vợ tại nhà thờ thì mới được động phòng hoa chúc. Dù cảm thấy việc làm này quá thừa thãi nhưng Miller sau cùng cũng đồng ý. Họ đến một cửa hàng trang sức để Carol lựa chọn bất kỳ chiếc nhẫn nào mà cô ấy muốn. Cuối cùng, họ cũng đã cử hành xong hôn lễ của mình. Đêm tân hôn không như mong đợi, cô dâu mới nói quá nhiều làm Miller mất ngủ. Thế nhưng sau những trục trặc ban đầu, hôn nhân của họ cũng dần đi vào quỹ đạo. Hai vợ chồng dần hiểu tính cách của đối phương và hòa hợp cùng nhau. Một hôm, khi cặp đôi đang lái xe trở về nhà, họ bất ngờ tông vào một chiếc xe. Một người phụ nữ xinh đẹp xuất hiện, thế là Miller bắt đầu hối hận về cuộc hôn nhân chóng vánh của mình. Thế giới lúc này không chỉ có phụ nữ và đàn ông mà còn có trà xanh xuất hiện. Tóm tắt đến đây là hết. Hãy đăng ký và cho Hà một like để giúp cho kênh mình phát triển. Xin chân thành cảm ơn và hẹn sớm gặp lại cả nhà mình trong những tóm tắt phim sau.